Xin chào các bạn ha, mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay mình sẽ đánh giá cái bàn phím MKBox của mình sau gần năm sử dụng, 2 năm sử dụng. Thì cái bàn phím này mình sử dụng lâu rồi, và cái lúc mà cũng khá là lâu, chắc cũng gần 2 năm. Thì mình mua cái bàn phím này lúc đầu lần đầu tiên trong đời mình chơi bàn phím cơ. Lần đầu tiên trong đời mình chơi bàn phím cơ, giờ sau này mình bỏ nó vào trong hộp các bạn. Thì mình chưa có biết cái tiếng nào là tiếng Nicky, tiếng nào là tiếng Lanier, nên là mình mua đại. Thì cái này nó chỉ có USB thôi các bạn, này chỉ có USB thôi, một mod thôi. Đây, ở phía dưới được cái nó hay là nó có cái chân, mà cái chân nó là chân 2 tầng các bạn, chân 2 tầng. Thì cái này tùy người, có người thích, người không thích, cái này tùy ha. Nhưng mà mình thích cái chân 2 tầng như vậy, mình thì mình thích chân 2 tầng vậy. Còn nguyên tem siêu nha các bạn, mình chưa có khui gì hết á, mình chưa có độ con này luôn. Về tiếng nó lọc sọc lắm, nhưng mà tại vì mình xài lúc đó là mình chưa có biết chơi bàn phím, nên là mình đầu tư con này. Thì khi mà đầu tư con này xong á, mình cũng chưa biết được cái hot watt là như thế nào nữa các bạn coi nè. Đó. Thì cái cherry nó chơi con này không phải là cherry nha các bạn, nó giống cherry thôi nhưng mà nó không phải cherry, nó là Ultimo, Ultimo xanh. Sau khi mình điều tra, mình tìm hiểu thì Ultimo xanh mà nó hàng dưới cái mạch luôn, nên bây giờ mà muốn lấy cái con mấy cái con này ra thì lại phải độ táp thì lại phải rã chân mấy con này. Thì mình sẽ làm nó ở một cái video là mình độ con này nha các bạn. Tại vì cái con này táp nó lọc sọc lắm, các bạn nghe chán lắm. Thì cái tiếng Nicky thì thôi thì bây giờ chịu. Tại vì các bạn nói là bây giờ nếu mà dùng độ một cái con cây bốc vô, cái bàn phím này mình mua là 465.000 nha các bạn. 465.000 là các bạn biết là lúc đó là mình được một cái mã giảm giá. Thì bây giờ một cái con này đi, mình cho ví dụ là 6.000. Thì bây giờ các bạn tính đi, ví dụ như giờ cho cái bàn phím này mình ví dụ cho 70 phím đi, nó 67 68 phím thì mình cho 70 đi ha. Rồi mình cho 70 đi cho nó đơn giản đi, để về dễ tính thôi chứ không gì hết đó. Thì bây giờ các bạn cứ nghĩ một con này nó 6.000 mà các bạn 70 con 6742 420, các bạn độ thêm mấy cái tab vô nữa, các bạn độ thêm mấy cái độ cho mấy tab, mấy thanh quay nữa, thì nó lên nguyên vàng, mà nguyên vàng các bạn độ nguyên vàng thanh quay này chắc là mình nghĩ cỡ 200 với thêm 620 nữa là các bạn sẽ mất khoảng 420, chứ là khoảng 620 chưa tính nếu các bạn hàng trực tiếp chân vào trong cái mạch. Còn nếu các bạn mà dùng mấy cái đồ cắm chân á, mấy cái con cắm chân 3050 á, 10 con 30.000, mà một bộ này mình cho ví dụ là 70 con đi, thì các bạn thấy là 30 mà nhân 7 nữa là 210 nữa rồi. Như vậy độ con này thì mình sẽ tính, thứ nhất là mình sẽ mod cái đế cho nó, đế hơi rộng, mình sẽ dán keo hoặc đổ silicon. Thì mình thấy trường phái mà theo keo nhiều, ít trường phái đổ silicon. Thì tại vì nặng quá, nhỏ là muốn mang vác cho nó nhẹ rồi, mà giờ đổ silicon thì nó nặng quá nữa. Rồi mình sẽ theo cái trường phái chắc dán keo. Thứ hai là cái dàn tab này nếu mà bỏ đi thì dễ quá rồi. Bỏ đi thì mình coi cả ha, để mình lấy một cái này. Bỏ đi thì dễ quá các bạn, nhưng mà nếu bỏ đi chơi đồ mới, gắn đồ mới cho thôi, tất nhiên mua luôn bàn phím mới cho rồi. Đây, nếu mà chơi đồ mới luôn thì cũng được.
Còn nếu để mình coi tháo ra độ được á thì độ. Các bạn có rảnh thì các bạn coi video, các bạn comment chia sẻ với mình. Thì tiếng Ricky mình sẽ giữ nguyên. Tại bây giờ là có hai trường hợp, một là mod nói chung là độ con Otemu này bằng cách là dùng cái cây gỡ nó ra hoặc là đè nó xuống, mình độ nó giống như mấy cái video trên YouTube các bạn làm trước á. Trường hợp 2 là mình hàn nó ra ngoài luôn, thay nó bằng mấy cái con cái bốt này. Thì nhưng mà mình thì mình muốn để là cái kỷ niệm cái tiếng Ricky này, tại vì cái kỷ niệm là lúc mà vợ mình ngủ á, mình chơi game á thì bị chửi sùm trời đất hết, nên mình muốn để lại kỷ niệm cái bàn phím này ở cái tiếng Ricky, cái tiếng click ha. Thì ngoài ra chắc mình sẽ giữ nguyên hết. Mình thấy cái dàn táp ở đây thì nói chung là chân thì ok, nó cũng cứng cáp lắm các bạn, nó cũng cứng cáp lắm. Thì để tới lúc tháo ra đi rồi quyết định, rồi có quyết định. Mấy chữ này xiên led hết rồi, nhưng mà led này led nó có một màu nó không có nhiều màu đó. Thì dự tính của mình là như vậy. Thì mình chưa biết là có nên thay cái bộ cây cáp này không. Chuyện thay thì bình thường thôi các bạn, không có gì khó đâu. Đây, trước khi mà mình kia thì trước khi mà mình độ nó thì các bạn nghe thử cái tiếng đó nè. Đó, các bạn thấy không, nó cũng ổn. Thì cái táp thì nó hơi lọc sọc chút, nhưng mà nếu mà nó hay lọc sọc chút xíu á, thì một là mình thay luôn cho nó con Otemu xanh, để cho nó có cái tiếng Ricky. Otemu xanh mà chân vuông nha các bạn nha. Trường hợp 2 là mình sẽ thay những con keyboard vào cái vị trí này, thì giảm cái tiếng Ricky xuống. Và đồng nghĩa khi mà giảm cái tiếng Ricky xuống thì bàn phím nguyên vàng này nó sẽ còn giữ cái tiếng Ricky. Thì còn cái táp thì mình hy vọng là nó sẽ ngon y như con này. Cái táp thì hy vọng tại vì bữa có nhiều bạn nói là cái táp con này nên làm lại, nhưng mà mình thì mình lại thích cái tiếng này. Mà có thể là mỗi người mỗi ý, đúng không? Nhưng mà mình thích cái tiếng mà táp nó giống như cái bàn phím ngày xưa các bạn, chơi mọt ngày xưa ấy, thì mình lại thích. Nhưng mà có lẽ là có nhiều bạn thì không thích, tại vì hồi xưa cái dàn đánh mọt á thì nó y chang vậy nè, nên là mình có lẽ là cái người hồi xưa nó hơi cổ, thì nên là mình sẽ dự tính mình độ như thế ha các bạn ha. Đó là cái thứ nhất hôm nay mình nói. Thì mình sẽ dùng những cái thiết bị này nè, mình sẽ rã chân hàng, tại vì mình ngày xưa mình làm điện tử nên mình sẽ dễ dàng thôi, không có khó các bạn ha. Nhưng cái này thì nó cũng theo mình lâu lắm rồi, cái mỏ hàng này cũng chưa lâu lắm đâu, mình còn một cái con mỏ hàng nữa lâu lắm luôn Con này thì cũng độ lại rồi, cái con này độ lại cũng nhiều lắm các bạn. Con này mình độ lại cũng nhiều lắm, con này độ lại ở bên trong cũng nhiều lắm. Ví dụ bạn nào nhìn mà bạn nào mà dân làm điện tử nhìn là biết liền, đúng không? Cái con này là cái chân nó hồi đó là chân âm, và cái đầu cắm này, mấy con này là đầu cắm chân dương. Mình muốn xài được cái con này xịn á, tại vì cái con này mà con xịn á thì nó lại chân âm, có nghĩa là cái con theo máy mà của mấy Nhật nó đem qua mà nó để kia thì nó lại chân âm, nên bắt buộc cái giai đoạn đó thôi nha các bạn, cái giai đoạn mà mình làm thiết bị này thôi. Còn mình độ thiết bị thì thôi, còn giờ thì dễ rồi. Còn đèn thì mình cũng độ thêm mấy cái đèn báo ở đây để nó dễ dàng là nó cho mình biết là điện đã cắm chưa. Thì con này cũng theo mình lâu rồi. Đây, những thiết bị này mình sẽ dùng, nói chia sẻ với các bạn cho vui. Tối rồi, sắp đi ngủ rồi,
nói chuyện chia sẻ một chút cho vui mà. Ngoài ra thì hôm nay mình cũng có hai cái thiết bị mới về để làm con bàn phím này. Cái thiết bị thứ nhất đó là cái này rất nhiều bạn biết nè. Rồi mình để giá thôi nha, mình đập hộp luôn nha, đập hộp rồi để bàn phím qua một bên đi. Bàn phím này các bạn nhớ mình sẽ làm việc với nó. Đây là tiếng kêu trước khi nó được mod. Rồi sau khi mod mình tính sau. Hôm nay có hai thiết bị về để mình làm cái bàn phím đó. Cái thiết bị đầu tiên á, thiết bị đầu tiên rồi, hơi rung chút xíu các bạn thông cảm nha. Rồi đây, rất là vui về được đến nơi kịp lúc chuẩn bị làm. Để mình coi thử coi ha. Cái này thứ nhất là để mình chống nóng, tại vì xưa giờ là mình làm toàn cháy cái mặt ở phía dưới này nè các bạn. Xưa giờ toàn cháy cái mặt của cái miếng lót chuột bự này, mình hay dùng miếng lót chuột khò, không khò thì kia thì nó cháy. Đợt này quyết tâm đầu tư một cái nó nghe nói là chống, các bạn trên YouTube nói là nó chống được nhiệt độ rồi này nọ đó, thì mình cũng không biết thật không. Để mình các bạn để bằng ủi lên đồ này nọ, các bạn nói là nó chống được nhiệt độ. Mình cũng chưa test, mình sẽ test nhưng mà chắc là mình không test bằng ủi đâu các bạn. Các bạn nói là trên 300 độ đúng không? Như vậy là mỏ hàng khò thì bình thường là cỡ 300 độ. Nếu mà dân mà dân làm điện thoại thì chắc biết ha, là chúng ta sử dụng khoảng 300 độ. Thứ hai là mình để mình mod cái con switch luôn, để mình mod cái con switch luôn. Thì sẵn đây mình chia sẻ với các bạn một số điều. Đó là mình cũng có một cái món hàng thứ hai về, mình đập hộp. Cái này là mình xé ra rồi, nhưng mà mình chưa có khui cái hàng bên trong. Rồi mình xin chào các bạn ha. Thì ngày hôm qua thì mình đang khui cái con Jelly Strawberry V3. Đang khui hàng thì lại máy quay hết pin, nên mình phải làm một cái video lại, rất là mất thời gian, nhưng mà cũng rất là vui vẻ làm lại cho nó vui. Các bạn thông cảm nha. Thì rồi bây giờ mình về một số con V3, Jelly Strawberry V3. Bản này là Jelly Strawberry V2. Ngày hôm qua thì lúc mình đang khui hộp thì nó lại hết pin, không có kịp sạc, nên là các bạn thông cảm. Thì hôm nay mình sẽ làm cái đánh giá cái con V3 này. Mình gọi tắt là Jelly V3 nha các bạn. Thật ra nó tên là Jelly Strawberry V3. Thì bây giờ mình sẽ mở một cái con bạc đi. Đó, tuần trước á mình đánh giá cái con bạc này nè, thì nhiều bạn nói rằng là cái con Aku bạc nè, mình đánh giá con Aku bạc nha, với tư cách là chơi game, mình không nói game thủ mà với tư cách là người chơi game, thì con này mình rất là mê. Cái khoảng chạy nó chỉ có 3mm, khá là ngắn. Thứ hai là chơi game thì các bạn thấy nó dư lên một đoạn như vậy nè, nó không có cấn cáp. Thì mình thấy có mấy bạn nói trong cái video trước của mình là các bạn bị cấn cáp. Thì mình nghĩ rằng cái cây cáp của bạn sử dụng có thể là một loại cây cáp cũ. Đối với một loại cây cáp mới của những cái loại cây cáp mới nha, mình cho mạch ngược nè bạn, mình cho mạch ngược nha, mình cho mạch ngược nè, mình cho cái này lên nha, mạch ngược nè. Rồi mình đang nghĩ bạn bị cấn là do là cây cáp cũ á. Đây mình dùng một tờ tiền nè, các bạn thấy không,
tờ tiền nè. Rồi các bạn sẽ thấy là đưa vào. Đó, các bạn ấn thử, nó đâu có kẹt lại đâu các bạn đâu, nó ra nhẹ nhàng luôn. Thì cấn chỗ nào đó các bạn. Rồi các bạn ha, mình chưa hiểu ý các bạn nói cấn, nhưng mà nếu giữa keycap với switch là không có hiện tượng cấn nè. Rồi bây giờ có thể con này sẽ bị cấn, có thể rồi nha các bạn, có thể những cái con keyboard sẽ bị cấn, bởi vì cái keyboard này nó chạy là nó lúc mất chân luôn, thì có thể hiện tượng cấn sẽ diễn ra đối với con keyboard đó, có thể nha. Tại vì có những bản mình không bị các bạn, có những bản mình cấn nhẹ, có hiện tượng cấn nhẹ, còn cái con này thì không cấn nè các bạn ha. Thì do mình lựa, các bạn lựa cái chân, các bạn lựa những cái con mới, những cái con cherry mới á, nó ít bị cấn hơn là những cái con cherry đời cũ. Thì mình nói là ít thôi, chứ các bạn phải canh, các bạn lựa. Mình ví dụ con Aco này thử coi. Aco này đây, mình coi thử một con Aco để mình cho mạch ngược nha. Mình đang xét mạch ngược thôi, mình không xét mạch xuôi nha các bạn nha. Đó, ngọt ngào đó, được mạch xuôi thì không lo gì rồi, mạch xuôi thì các bạn khỏe ré, mạch xuôi thì nó đúng cái của nó, thì bao giờ mà kia nó còn rộng cho cái tắt luôn quá. Rồi đấy, các bạn thấy không, nó rộng quá trời rộng nếu mạch xuôi nha, còn mạch ngược thì nó sẽ bị, nên là các bạn cẩn thận thôi. Thì bây giờ các bạn có một số bạn nói là đánh giá thử cái con V3 Shelly V3 với lại con Shelly V2. Bây giờ Shelly V3 tất nhiên là thứ nhất, Shelly V3 thua Shelly V2 ở cái vụ đèn nha, đèn led nha. Tại vì cái đèn led là mình không nói rồi, cái đèn led là cái con này nó lên đèn nhiều hơn rồi. Chân cẳng như nhau, độ dày V3 dày hơn, độ dày V3 dày hơn. V3 5 chân, Shelly Strawberry V2 3 chân. Có cái điểm nhọn này đánh vô rất là thốc nè các bạn, đánh tốc á. Con này có vẻ là ngon hơn rồi về cảm quan nha. Cái này mình sẽ test lên một cái bàn phím, rồi cái buổi test thì mình sẽ quay lại cho các bạn xem. Rồi bây giờ so với lại gia đình nhà keyboard, con Shelly V3 5 chân keyboard 3 chân, 3 chân của keyboard thì điều chỉnh nhỏ hết. Cái của keyboard có lẽ là đánh sẽ im hơn nè các bạn, đánh sẽ im hơn nè. Con này đánh có lẽ là rất là thốc nè, đánh sẽ rất là thốc nè. Rồi độ mềm, con này có khất nhẹ, sừng nhẹ nè, con keyboard có khất sừng nhẹ nè. Con này linear đi thẳng xuống luôn nè, không có tách nè. Con này nặng hơn rất là nhiều, con Aco Starfish này nặng hơn rất là nhiều, Starfish nặng hơn nhiều. Con này nhẹ nhàng, bạn nào đánh văn bản là dùng con này rất là hay nè. Con V3 này mình nghĩ là đánh rất là hay nè, âm thanh cũng rất là hay các bạn. Nếu bạn nào mà dùng V3 mà đánh văn bản mình nghĩ sẽ tuyệt vời á. Âm thanh rất hay các bạn. Các bạn có vẻ là đánh các bạn nào mà bữa hổm mà đánh giá thì có lẽ là đã đánh giá thật rồi ha. Độ rơi chân cũng chấp nhận được, rơi nhẹ lắm bạn, nhẹ hiều không rơi lắm đâu, không cần lúp luôn, không có độ sượng.
Con này nặng hơn nhiều nè. Như vậy bây giờ mình so với Aquaquark nha các bạn ha. Mình so cảm quan bên ngoài trước đi, cái ruột bên trong một hồi mình tính sau. Con Aquaquark chân cẳng nó chắc hơn, dày hơn rất là nhiều nha các bạn nha. Aquaquark chân cẳng dày hơn rất là nhiều. Starfish cũng dày hơn rất là nhiều nè các bạn. Các bạn nhìn ba con này đó, thì hai con Aqua rồi nó dày hơn rất là nhiều. Nhựa của Aqua mình cũng cảm nhận nha, cảm quan bên ngoài thôi, nhựa Aqua mình cảm thấy nó tốt hơn cái con jelly á, tốt hơn nhựa jelly á. Nhưng mà riêng cái phần mà ở đỉnh này stem, riêng ở phần ở đỉnh thì mình cảm nhận là cái nhựa con này nó tốt hơn nè. Housing thì nhựa nó dở hơn Aqua, nhưng mà chân stem thì mình nghĩ là nó tốt hơn Aqua á. Cái đó là cảm quan bên ngoài thôi. Hai cái đều mạ đồng, mạ vàng gì đó rất là tốt, ánh vàng có thể là mạ đồng. Chân con strawberry nhọn hơn, khi các bạn cắm là có vẻ đỡ rủi ro hơn, ít bị bung mạch. Còn cái con này nó hơi bằng nên cắm là cẩn thận. Rồi thấy cái đít của con này khá to và bự, tiếng con này chắc chắn sẽ thóc hơn, nhưng mà mình nghĩ là thóc hơn với cái lực nhấn nặng như thế này thì chắc dành cho anh em chơi game, những người mê game như mình thôi. Chứ mấy bạn mà đánh băng bảng này nọ thì mình nghĩ là nên dùng con này nha, con này khá là nhẹ nhàng nè. Rồi bây giờ mình sẽ tới cái tiết mục là coi cái ruột của nó như thế nào ha các bạn ha, coi cái ruột của nó như thế nào. Bây giờ coi chân tem thì mình mấy cái video trước mình cũng nói các bạn mấy con này là nó chạy maximum nè các bạn, maximum hết nè, hết ha. Chỉ có riêng cái Aqua skateboard cũng hết luôn nè. V2 Shelly V2 cũng hết luôn nè các bạn. Chỉ có riêng Aquaquark là nó còn dư đoạn thôi nha các bạn nha. Chỉ riêng Aquaquark thôi nha. Aquaquark nên mình thích cái con này. Dùng cái keycap gì cũng không bao giờ lo luôn. Mình nói thì nhiều khi các bạn nói, tại vì mình không với tư cách người mua bán nên mình nói thì với tư cách người dùng thôi. Còn các bạn không tin thì cứ mua về thử vậy thôi. Rồi bây giờ một con Starfish đi hết luôn nè các bạn, đi hết luôn. Rồi đó. Bây giờ các bạn sẽ nghe âm thanh từng con nha. Mình gắn mạch ngược, mình gắn mạch xuôi nha, cho nó đúng với của nó nha, để thử coi các con này tiếng âm thanh như thế nào. Chưa có cái phần đế. Thường thì nếu bằng đồng á thì âm thanh nó sẽ nghe, mình thì mình thích nghe âm thanh thép hơn, nhưng nhiều bạn thích nghe đồng hơn, thì cái này tùy các bạn nha. Nó đánh vô cái đế thép hay đế đồng thì tùy, nhưng mà mình thì mình thích nghe đế thép hơn. Các bạn, nhiều bạn thích nghe đế đồng, mỗi người một cái sở thích, không ai ép ai đâu. Bởi vậy cái nhà bán hàng ta mới bán được các bạn. Âm thanh con này có vẻ giòn, con này được, cũng giòn. Con V2 bây giờ cho một con mình thử âm thanh một con V3 thử ha, mạch xuôi nha. Nó có cái lỗ này, nó đánh vô cái thanh đồng, đánh vô cái đế đồng hoặc là cái đế thép rất là thanh nè các bạn. Rồi cô bạc, mình không có ghép hay lòng âm thanh đâu nha các bạn. Đây là các bạn coi là thật hết á. Mình không có với tư cách nhà bán hàng nên mình rồi so thử với một con Panda, Holy Panda. Rất là nhiều thần tượng của rất là nhiều bạn. To nó thốc đúng không các bạn? Rồi chân nó to mà nó lại có cái đế này nên nó đập vô cái miếng đồng, nó làm tanh. Nhiều bạn thốc, nhiều bạn thích. Bây giờ coi đó là âm thanh. Bây giờ mình coi cái độ rung chân ha,
Con này con Holly Panda này rung nhiều nè. Những cái con hộp vuông này thì nó rung ít lắm bạn. Chấp nhận. Mình coi. Chấp nhận. V2 cũng ngon lắm. Con này cũng ngon. Có thử một con khác của V4 đó. Các con V4 thì có vẻ rơi nhiều hơn con V2 ta. Để mình coi thử coi. Có vẻ nó rơi nhiều hơn. Này, cảm nhận cá nhân thôi. Nè các bạn nghe tiếng cạch cạch nè. Nói chung là cảm nhận cá nhân mình thì con V3, xin lỗi nãy mình nói V4 nha bạn, nhầm nha. Con V3 nó có vẻ là nó có hiện tượng rơi nhiều hơn. Các bạn nghe được cái tiếng cạch cạch đó. Rồi mốt chắc phải đầu tư cái mic thu âm, cái cài áo quá. Mình nói nhầm con V4 nha bạn, nãy giờ nó nhầm V4. Con V2 với lại cái con V3 anh em nhà nó thì cái con V2 lại cái độ rơi không có nhưng mà không nhiều. Con này thì lại con V3 thì độ rơi rất là nhiều, nhưng mà âm thanh của con V3 thì có vẻ hay hơn con V2 nhờ cái đít này nó bự với lại nó có cái lỗ đó. Thì đó là cảm nhận chủ quan thôi, cảm nhận chủ quan của bản thân mình thôi. Thì các bạn sẽ kêu chắc chắn các bạn sẽ nói là mở thử một con V2 ra. Mình mở thử một con V2 ra, sẵn mở thì sẵn lúp luôn, mà ông mở thì thôi mở rồi lúp luôn. Để mình coi. Rồi mở thì lúp luôn ha các bạn ha. Như vậy thì lúp luôn, tại vì mở ra mỗi lần công mở là cực. Các bạn hỏi mình là cái mở lúp này nè. Các bạn qua mình chơi, có nhiều bạn qua mình chơi mà mình làm giúp á, các bạn hỏi là cái mở lúp này nó khác với mở lúp của người ta. Thật ra là cái mở lúp này nó cũng giống nhau thôi các bạn. Mình cũng dùng một cái hiệu của MK Shop thôi. Các bạn lên trên Shopee các bạn search đi, hàng nào cũng được, miễn là 205 là được rồi. Mua của ai cũng được hết đó. Nhà bán hàng nào mà các bạn vui vẻ, các bạn thích thì các bạn cứ mua. Rồi thì mình sẽ bỏ là thí dụ như là 10 phần là 205 thì mình sẽ bỏ là khoảng 2 đến 3 phần là 105, hay là các bạn dùng giống như mình là dùng dầu máy may. Tại dầu máy may nó không có khô các bạn biết cái máy may cây kim đó mà châm dầu vô rồi sử dụng thì rất là lâu mà không có hiện tượng là bị khô dầu. Thì các bạn tùy các bạn nha, mình cái này mỗi người một ý. Tức là các bạn chơi mà chuyên nghiệp thì các bạn muốn dùng 105 cũng được. Mình thì đôi lúc mình thích cái dầu máy may hơn. Mỗi người một ý nên là mình cũng, các bạn hỏi đúng hay sai thì mình không biết, nhưng mà mình chơi đã rất lâu rồi với các bạn phím cơ, ngay cả ngày xưa mà các bạn biết cái máy đánh chữ á, mà cái máy đánh chữ mà hồi xưa á là gõ cốc mình cũng lấy dầu máy may mình quét vô không mình không biết nó đúng hay nó sai thì cái này tùy, nhưng mà mình cảm nhận là nó chẳng bao giờ nó khô dầu luôn. Mình quét vô mình xài hoài luôn, không bao giờ nó khô dầu luôn. Mà nếu mình dùng mỡ bò rồi thì bị khô, nhưng mà mình dùng cái đó là không bao giờ khô dầu luôn. Mình dùng hồi xưa đâu có phải được như cái loại như vậy, có tiền mà chơi như vậy các bạn. Cái máy đánh chữ đó là lấy nó ra rồi lấy cái mỡ bò thì nó sẽ vô, nó sẽ hư máy, bởi vì mỡ bò nó rít lắm, đánh nó nặng lắm. Mình sẽ dùng cái dầu máy may rồi mình bỏ vô, với lại mình lấy cái mỡ bò mà mỡ bò máy khoan các bạn. Mỡ bò máy khoan nó lỏng giống thằng này cái máy khoan mà các bạn biết máy khoan bê tông á, nó có cái loại mỡ bơm vào trong máy khoan á, mỡ chống nóng á các bạn. Nó dẻo giống cái này nè, mà nó mềm hơn nữa. Mình lấy mình xài, mình dít miếng mình lấy mình trộn với lại cái dầu máy may mình xài thì cũng đã lâu lắm rồi. Cái thời đó giờ có điều kiện rồi, có mà mua mắc mớ gì khổ phải làm vậy. Thì nếu bạn nào thích thì thích gọi là độ chế đồ này nọ đó thì mình làm. Còn thường thì thời đại giờ nó hiện đại rồi, có ra mua xài cho nó lẹ. Rồi bây giờ mình làm một con các bạn coi ha. Mình coi thử chân cẳng đồ nó ra làm sao.
bạn nói nó ngon thì mình cũng đồng ý. Trước mắt là mình test là mình thấy ok rồi đó, chuẩn rồi đó. Lò xo rất là ngon nha các bạn. Lò xo là mình gọi, mình có thể nói lò xo này là mình nhắm chắc chừng 50 mấy gram, loại to về chắc 5 mấy gram, từ 52 gram 50 gram cho đến 58 gram là cỡ lò xo này. Thì cái này chỉ đoán chỉ đoán thôi nha các bạn, thông cảm đoán thôi. Chưa có cái bàn lúp nữa, để mua cái bàn lúp sau. Thì vài bữa nữa mua bàn lúp khui hàng rồi review cho các bạn. Mua đại cái bàn lúp nào đó cũng tương đối khá. Rồi đem nó ra ngoài luôn đi, mình sẽ lúp cái thằng này cho nó khỏe. Bạn nó lúp là mình đọc tiếng Việt là Luby á bạn. Cha mở vô cho nó chạy không có khô. Rồi thì cái chân nó là sẽ chân đồng, cái chân dắt chéo nó là nó sẽ quánh ngược về. Rồi như vậy là xong. Khi tháo ra sẵn coi luôn ha bạn ha. Tem này nó khá ngắn nè, cái đế nó khá ngắn, khúc cuối cùng nó khá ngắn nè. Bạn nào chơi thì nhẹ nhàng thì được. Con này mình nghĩ là loại đánh nhẹ nhàng, đánh văn phòng, làm kế toán đồ thì ok. Các bạn chơi mà game thủ thì cũng được, bình thường. Nhưng mà sau một thời gian này các bạn chắc mình nghĩ là chắc phải thay rồi. Tại vì game thủ rồi các bạn quánh đùng tức, đặc biệt là ăn thua. Lúc mà ăn thua chứ mình nghĩ chắc các bạn quánh cái con này chắc nó, cái đế nó chắc nó mòn sớm, mà nó bẹp đế sớm quá. Cái này cảm nhận cá nhân thôi nha, chứ không có mình không có gây khó dễ cho mấy bạn bán đâu. Tại vì mình nói rồi, con này mà đánh văn bản là khỏi chê nè. Cái độ cứng của cái độ mềm của con này đánh tốt lắm. Cái độ mềm mình cảm nhận là cái lực phản hồi với cái lún xuống của nó cảm thấy rất là đã các bạn. Nhẹ nhàng lắm các bạn, cảm thấy nó nhẹ nhàng lắm, cái lực nó nhẹ nhàng mà nó êm ái lắm. Nó không có như thằng này. Thằng này cảm nhận cái phản hồi nó rất là nặng nè. Các bạn chơi game mà các bạn quánh đùng thì nó sẽ khác. Rồi bây giờ mình coi một cái chân của thằng này các bạn xem nha. Nhà sản xuất họ sản xuất ra theo cái nhu cầu của từng người, nên là họ sẽ bán được cho nhiều phân khúc thị trường, nhiều phân khúc khách hàng khác nhau. Thì chúng ta mới coi mình phù hợp với cái nào chúng ta mua thôi, chẳng có đúng hoặc sai. Các bạn hỏi mình cái nào xịn hơn thì làm gì có cái xịn hơn. Ví dụ như những cái bản này nó mắc. Đây một hồi mình mở một con kia ra các bạn coi. Ra rồi mà còn dính. Rồi. Đây. Chân lò xo các bạn thấy như nhau nha các bạn nha. Lò xo hai con này như nhau. Nhưng mà cái con này cảm nhận được cái lò xo nó bự hơn tí. Rồi. Cái chân con này các bạn thấy không? Này, nó dài sọc nè, cái đế chân nó dài sọc nè. Đó các bạn nhìn thấy không? Đó, cái đế chân nó dài sọc nè. Nó dài thật là dài luôn. Đó là cái quãng đường chạy nó sẽ ngắn lại tại nó dài quá rồi. Đó. Thì sẵn hơi tháo ra thì lúp luôn. Sẵn tháo ra thì lúp luôn các bạn. Tháo thôi, tháo lúp luôn cho rồi. Mình không có lắc lò xo ha, có nhiều bạn thích lắc lò xo nhưng mà mình thì cá nhân mình thì mình lại không thích, thì tùy người nha. Mình không thích lắc lò xo. Tùy bạn.
bản thân mình là mình không thích lắc lò xo, tại mỗi lần tháo ra lò xo dính dầu rồi này nọ, mà lò xo này mình nghĩ là lò xo thép này thì không có sét đâu, mà tới lúc sét thì chắc tới lúc cũng bỏ rồi. Thử mình ráp lại. Chân này dày lắm nha các bạn nha, chân tem này dày lắm nha, mình nói rồi, chân tem nó dày lắm. Còn các bạn cứ không tin thì các bạn mua về, các bạn con mua về thử rồi ưng ý rồi mình mua số lượng lớn vậy thôi. Mình là dạng mình sưu tầm nên là mình chơi dạng sưu tầm nên là mình hay mua để mình test. Còn ví dụ như các bạn mà mua về để gắn bàn phím thì các bạn cứ mua trước ít thấy không, mềm ngon đó. Rồi đó là các bạn coi chân cẳng của một con này với một con V3 rồi ha, một con V3 rồi. Mình thử tiếp con V3 nữa coi nó có giống con V3 trước không. Sản xuất nó có đồng bộ trăm không ha. Rồi, con nữa nha các bạn. Rồi cũng rất là tốt các bạn, khá là ok. Các bạn coi chân tem nè, chân tem nó ngắn lên thì đường chạy nó dài, thì nó sẽ phù hợp với mấy bạn đánh bằng bảng thôi. Chứ còn game thì mình nói rồi, game thì có cái bàn phím chuyên dụng chơi game, chứ mình nói các bạn chuyên chơi game cũng biết mà. Cái khoảng đường chạy này nó ngắn chừng nào tốt chừng đó, và cái chân tem nó dài thì cái khoảng đường chạy nó sẽ ngắn. Cứ không tin thì mua về thử. Đây là con V3. Con V3 nó, mình cảm nhận con V3 với con V2 nha. Nhiều bạn nói thì bây giờ trước hết là cái này 5 chân thì nó vững hơn con 3 chân rồi, con 5 chân thì chắc chắn nó chắc hơn rồi. Nhưng mà nếu mà để xài cảm nhận cá nhân nha, thì mình thấy hai con này nó cũng na ná như nhau, nhưng con này có lẽ là nó sẽ chắc chắn hơn một chút vì nó 5 chân. Rồi bây giờ các bạn nói so sánh, mình sẽ so sánh nha. 4 anh em nhà nó, xin lỗi, hai anh em nhà V đi. 2 anh em nhà V, đây là con V2 và đây là một con V3. V2 giá 5.000 mấy, V3 giá cỡ 6.000 mấy, chênh lệch chút xíu. Mình mua số nhiều nha các bạn, thì chênh lệch chút xíu, 6 mấy cho đến 8 mấy tùy nơi bán. Thì nếu mà cá nhân mình nha, mình sẽ có lẽ là mình thích lấy thân, mình sẽ chọn con này. Nếu mà 5 chân để chọn vững vàng hơn, để chọn âm thanh nghe hay hơn, vững vàng hơn, chất lượng hơn thì các bạn nên chọn con này. Còn nếu mà tính đồ led thì chắc có lẽ là chọn con này. Cái housing nó có thể là ánh sáng xuyên led được tốt hơn. Rồi đừng so với những con MMK như các bạn, con này tới 10 mấy ngàn, có nghĩa nó bằng hai con này cộng lại thì ra con này, nên là chúng ta không so được nó. Còn nếu mà so về chất lượng thì mình nghĩ là nó cũng như nhau. Con này nó cũng, hai con này ví dụ như độ dày, con này dày hơn nè, cái con MMK Merry Christmas dày hơn nè. Chân tem thì 3, chân tem to, cái chỗ đánh chân tem to. Độ xuyên led thì con này tốt hơn, con này nó được cái chỗ này nó xuyên lên, con này nó trắng mất tiêu rồi. Rồi giá cả nếu so 4 con này với nhau, đó là Shelly V2, mình nói tắt cho gọn nha các bạn ha. Rồi Shelly V2, xin lỗi, đây Shelly V2 đây, Shelly V3, con Arco Starforce, con Arco bạc Slaver, thì 4 con này giá nó gần bằng nhau, giá nó trên nhau chút xíu, chừng ngàn nè, có thể ngàn tùy nơi bán. Tại vì bình thường thì hai con này bằng giá nhau, nhiều nơi bán con này giá cao hơn chút,
nhiều nơi thì lại bán con này cao hơn chút, bán lẻ mình thấy lại cao hơn chút, nhiều nơi bán lại bằng nhau. Nên là giờ thì chơi cái quyền cái lựa là của các bạn, nhưng mà mình thấy là nó gần gần giống nhau, 4 con này đó, giá là gần gần giống nhau. Thì nếu mà để chơi game thì mình nghĩ các bạn nên dùng con này nè. Các bạn đập quánh gì nó thoải mái, mà tức thua gì đó quăng bàn phím, mình nghĩ là cái áp lực con này nó cũng chịu được nè. Con này thì mình nghĩ cũng được, nhưng mà nó hơi nặng nha các bạn, và nó bị cấn, nó cấn cái giờ những phím lùn như thế này nè các bạn nè. Các bạn nhìn thấy phím cao thì nó đỡ nha, cái con phím cao á là nó đỡ, mà mấy con phím lùn á là các bạn cẩn thận nha, gần như là nó rất là dễ cấn. Thì con này đi hết chân tem luôn, nên là có thể cấn, mặc dù nó của nhà Haco, nhà Aco đó. Thì còn nếu bạn nào đánh văn bản thích ngọt ngào nhẹ nhàng, làm kế toán đồ, thì mình nghĩ bạn nên chọn hai con này. Và nếu mà chọn thì nên chọn con 5 chân này. Nếu mà hy sinh led, chọn con 5 chân này có lẽ là nó vững hơn, đánh nó ngon hơn, âm nó giòn hơn. Còn nếu mà các bạn chọn con này thì nó 3 chân có thể lắc nhẹ nhẹ, nó có rơi nhẹ, nhưng mà nó được cái là xuyên led đẹp hơn. Rồi bây giờ như thế này các bạn ha. Cái con này thì bữa hổm là các bạn biết rồi, bữa hổm mình khui hộp rồi các bạn cũng biết rồi đúng không. Thì mình sẽ nói như thế này. Các bạn hỏi sao con này nó mắc vậy? Con này nó mắc gì? Nó thuộc là cái bản gọi là bản giới hạn. Mà bản giới hạn thì người ta sản xuất các bạn, nó chỉ có giới hạn bao nhiêu con thôi. Đây các bạn nhìn nè, người ta sản xuất nó chỉ có giới hạn bao nhiêu con thôi. Nên cái việc là mà các bạn nhìn thấy nè, ví dụ như cái phần đế của housing hoặc cái phần nắp của housing đi, nói chung là cái nắp với cái đế là nó làm từ nhiều cái linh kiện ráp lại các bạn, rất là hay. Nó cũng 5 chân nha các bạn, nhưng mà nó làm từ nhiều linh kiện ráp lại, chứ không phải bằng một cái linh kiện, hai cái linh kiện như những cái con kia. Ví dụ như những cái con này các bạn thấy nó có một màu, dù nó cũng mắc á mà nó có một màu. Còn con này nó làm có vẻ là tinh xảo hơn. Và cái bản giới hạn thì các bạn biết rồi, bản giới hạn thì ngàn, nó sản xuất 1000-2000 con là xong. Nên là nhiều khi là mình mua nó cũng hiếm, cũng khó nữa các bạn. Đây, bản giới hạn này các bạn. Giờ các bạn hỏi mình chứ con này ví dụ như 70.000, một con này chỉ có 6.000 đó. Mình mới đem về mà hôm qua đó mình đang làm cái con V3 này nè, mình đang khui hộp á, mà nó máy quay nó hết pin á. Thì các bạn thấy con này 70.000 mua được 10 con này. Nhưng mà thật ra chất lượng nó có hơn được 10, có nghĩa là nếu chất lượng hơn được 10 lần thì mình sẽ tính tiếp. Còn đằng này ví dụ như mình đem 10 con này, mình xài chung một bàn phím nhau, mình xài khoảng thời gian, thì ví dụ như con này hư thì con này cũng muốn rụng rồi, con này cũng muốn hư rồi, con này hư thì con này cũng muốn hư rồi. Như vậy thì 10 con thay vô thì chắc chắn là con này không thể bền bằng. Nhưng nó ở cái bản giới hạn là bản hiếm á, là nó sản xuất từ nhiều linh kiện ráp lại. Mình làm cái kỷ niệm, mình làm cái kỷ niệm, mình mua mình làm cái kỷ niệm, thì các bạn có thể mua con này, mua cái con Tiger, TTC Tiger. Còn nếu không á, các bạn đừng có mua nó uổng tiền lắm. Tại vì các bạn mua là các bạn không có dám xài đâu. Mua mình thì các bạn gắn vô bàn phím xài thì bình thường, nhưng mình biết là nhiều bạn mua xong về thấy quý quá cái không có dám xài. Mình cũng quý nên mình cũng chưa có xài, thật ra là chứ không phải tiếc tiền, mà là mình cũng quý. Còn đây gọi là hộp test nha các bạn. Nó sẽ có cái con khổ ở trên này luôn nè, nó làm cái kỷ niệm cho các bạn. Bên trong thì nó sẽ có pin, khi mà mình ấn nút thì nó sẽ lên đèn đó. Bây giờ mình test thử một con này vô đế luôn nè các bạn ha, đế 5 chân nha. Thì khi mà một thời gian nó hết pin á, thì các bạn gỡ cái này ra, bên trong nó có những cái chân nè các bạn, ở sau bên trong nó có chân nè, các bạn chim, các bạn nại cái là nó ra cái này, cái đế liền à. Các bạn nại mạnh cái là nó ra cái đế. Ở đây nó có cái khất nè, các bạn chim vô nại mạnh cái nó ra cái đế. Thì khi mà các bạn gắn cái con này vào nè, các bạn nhấn thì nó lên đèn thôi. Đó, các bạn nhớ kênh 5 chân.
5 chân, 5 chân, đúng nè. Đó, đó các bạn, đây là người ta gọi là hợp test, coi như là cái con này tốt nè. Đó, bạn coi mức độ xuyên led của nó nè, nó xuyên led được nè, nhưng mà nó sẽ không xuyên nhiều bằng cái thằng em nó, thằng V2, thằng này Charlie V3 thì cái mức độ xuyên led của nó sẽ không nhiều bằng cái thằng em của nó đâu, thằng em của nó xuyên nhiều hơn. Đó, mình gỡ nha. Chà, chân cẳng khó gỡ dữ. Căng thẳng nha bạn nha. Nó tốt thì nó tốt, nhưng mà vô chân rồi mà nó chắc như vậy thì cũng nguy hiểm quá. Ồ, kiệt chân luôn. Dùng loại khác nha bạn, đợi xíu mình sẽ lấy cái kia mình quen hơn, để coi coi sâu hơn luôn. Rồi, quá chắc luôn. Sao chân nhỏ mà lại bị ta? Sao chân nhỏ mà lại bị cái tình trạng này? Mình thử rồi một con khác của V3 nha các bạn xem nha. Thường gắn vô là nó vừa khít, nhưng mà chân nó nhỏ mà sao nó. Rồi, đều như nhau hết bạn à. Đã gắn vô được là nó hít chân chắc lắm. 5 chân. Ồ. 5 chân quá chắc. Để thử thằng em V2 nó xem coi sao. Thằng em V2 nó thì có 3 chân. Thằng em V3 thì thằng anh V3 thì nhẹ nhàng, tại vì nó 5 chân. Các bạn thấy đây là hộp test để test. Thì sau khi test xong cái đó thì mình nghĩ là các bạn nên chọn con V3. Nếu không tháo ra gắn vô nhiều thì các bạn nên chọn V3 đi, tại vì V3 là nó sẽ chắc chắn hơn. Gắn vô ngay chỗ cái đế rồi thì khỏi chê luôn. Mình nghĩ là các bạn nên chọn V3. Như vậy là con V3 này á, mình sau khi test xong con V3 này thì mình sẽ có cái đánh giá cho nó luôn ha các bạn ha. Đánh giá luôn để các bạn rất ngon trong cái tầm giá của nó, rất là êm mềm, đánh văn bản tốt, cảm nhận cái độ đàn hồi cũng rất là tốt, lực tay đàn hồi cũng rất là tốt các bạn, không cần lúp luôn, gắn vô là xài luôn được đó các bạn, rất ngon. So với V2 thì nó mất đi dàn đèn, nhưng mà nó vẫn có cái đèn chiếu lên, nên các bạn đừng lo lắng quá. Nãy mình có test cho các bạn coi á, đó thì ngay chỗ này nó chiếu lên. V2 thì nó sẽ sáng hơn. Nãy mình chưa có thử cho các bạn V2 đúng không? Đây, V2 sáng hơn. Rồi, kiếm con V2. Các bạn, đó, đèn nó lên tới các bạn thấy không? Còn V2 thì nó sẽ trong đèn hơn,
ngon hơn. Rồi ba chân thì các bạn sẽ ba chân chắc chắn vậy ta. Rồi khó nhưng mà vẫn được. Đây thì nếu các bạn thích nhẹ nhàng, con này trong bằng giá nha, mình đang nói cái đám bằng giá V2 V3 Akosan Akostafos á. Con này mình chơi game thì mình sẽ chọn con này, và cái đường đèn con này cũng lớn hơn nhiều nè, đường đèn to hơn nè. Đây thử nè, mình nói to hơn phải bạn cái test đi nha, không có nói miệng đó, bạn thấy không, đường đèn to hơn nè, cái test đi chứ không có nói miệng. Rồi gắn vô tháo ra chắc mình nghĩ Ako dễ hơn á. Đó đúng rồi, tại vì cái con này nó nằm nó sâu mút ở dưới, còn con Ako là nó lên thẳng lên trên luôn các bạn, nên là mở con này có vẻ dễ dàng hơn. Thì mình sẽ chọn con này mình chơi game. Còn bạn nào đánh văn bản văn phòng thì chơi con này. Chơi game thì có lẽ là mình sẽ dùng hai con này, và đặc biệt mình ưu tiên con này để mình ít bị cấn cây cáp. Còn phải lựa cây cáp nữa nha các bạn, không phải nói là không cấn rồi muốn xài sao xài đâu, cũng lựa. Con này thì thường là mình đưa vào các stop nhiều. Ở đây còn một con đó là Otemu. Nhiều bạn chê Otemu, nhưng mà thật ra Otemu rất là ngon các bạn, tại vì các bạn chưa có điều kiện gặp được những con Otemu xịn. Mình đã đặt rồi, mình đặt một số cái keyboard xịn về sẽ cho các bạn xem. Giá một con keyboard sẽ gấp đôi con này luôn nè các bạn, gấp đôi con MMK Meritis mất luôn. Các bạn đợi vài bữa nữa mình cho các bạn coi một dàn keyboard đó về. Những con keyboard xịn á, nhà keyboard có những con keyboard rất là xịn nha các bạn. Mình xài xưa giờ mình vẫn thích nhà keyboard. Nhưng mà cách đây một tuần thì sau khi mình đụng con này xong, chắc có lẽ là sau này mình sẽ không xài mấy con nhà keyboard này nữa, mà mình sẽ chuyển qua mình chơi con này. Mấy con linear này đi thẳng xuống dưới ngắn, cảm nhận nhanh lắm. Còn khi nào đánh văn bản thì chắc là một bàn phím thì nhờ cái cảm nhận ở đây có lẽ sẽ hay hơn. Nó có cái khất nhẹ các bạn. Thì mình nghĩ như vậy. Rồi thì tới đây thì mình cũng để còn cái gì không ta. Cũng hết rồi. Tới đây thì mình cũng kết thúc cái buổi bàn luận, thảo luận, trò chuyện với các bạn về cái phần các cái con switch này. Thì thật ra là mỗi người một cái sở thích, nên là mình trò chuyện, mình trao đổi nhau cho nó vui. Còn nó không có hoàn hảo đâu các bạn. Ví dụ như đôi lúc mà các bạn thính những con này nó nặng á, thì tới lúc đánh văn bản cực lắm. Nhưng mà chơi game, ví dụ những con này nè nó nặng nè, chơi game thì đúng là nó đã thiệt, mà tới lúc vô mà đánh văn bản á, đánh cực lắm. Những con này nó lại rất ngon, thì nó không thể hoàn hảo 100% được. Thì chúng ta chỉ có thể là ở mức tương đối, chúng ta lựa chọn cái nào nó phù hợp với chúng ta mà thôi, chứ còn nó không thể hoàn hảo 100% được các bạn. Nhưng mà mình đánh giá với cái mức giá mà 6.000 nha, 6.000 đến 6.900 tùy nơi bán, thì con này là ngon á. Con Cherry Strawberry V3 ngon, đánh giá là ngon trong tầm giá của nó. Còn mình nói tùy mục đích nha, mục đích thì mình sẽ lựa con này, mục đích chơi game mình lựa con này, chứ đánh văn bản thì chắc là mình sẽ lựa con này. Nếu đánh văn bản mình sẽ lựa con V3. Còn nếu bạn nào mà thích đèn đốm đồ này nọ thì lựa một con vàng V2 xài. Còn nếu những cái con này thì cũng được, nhưng mà những con này đưa vào cái khu vực chân táp nó cũng đẹp, âm thanh nó cũng hay lắm các bạn. Còn mấy con hổ thì nói thiệt các bạn là lúc đầu tính xài, nhưng mà sau cái bản kỷ niệm thì mình đang tính mua một cái dàn hổ về mình xài. Còn cái dàn này thì mình để nguyên nên mình chưa xài. Không phải nó mắc, mà là mua mỗi lần đặt nó khó lắm. Mình đặt ở Hà Nội á
chứ ở mình đặt cái dàn này ở Hà Nội, chứ ở thành phố thì thực ra là cũng có bạn bán nhưng mà mình hỏi rồi thì là hết rồi, nên là làm kỷ niệm thôi. Đó, thì mình cũng nói với chia sẻ với các bạn như vậy. Thì tới đây mình cũng kết thúc cái video tại đây. Mình sẽ gọi là mod cái con bàn phím, để coi nó tên gì ta, nó tên mình nhớ là MKBot Mizi. Mình sẽ mod cái con bàn phím đó, thì các bạn chờ xem nhé. Và tới đây mình kết thúc cái video tại đây. Xin chào, chúc tất cả các bạn thành công.